sau đó nó sẽ có một cái vùng gọi là cái vùng thu xương, hấp thu của cái phần tủy xương ở sát ở bên đó. Và thì sau đó thì mình sẽ thấy nó có cái hình dạng giống như một cái đường gãy xương như thế này, và cái thương tổn của nó là ở phía ở phía trước trên. Alors la présentation de la maladie, souvent on a des facteurs favorisants que je vous ai cités précédemment, par exemple la prise de corticoïdes pour une maladie quelconque ou d'alcool, mais elle peut être également idiopathique, c'est-à-dire sans facteur identifié. Về mặt bệnh trở lâm sàng thì nó có thể có những cái yếu tố thuận lợi, giống như tôi đã trình bày với các bạn. Thường thì là bệnh nhân có dùng corticoid hoặc là dùng nhiều rượu, uống rượu nhiều. Tuy nhiên vẫn có những trường hợp là vô căn không có bị men là gì hết. Donc les douleurs sont le plus souvent bilatérales et concernent en général l'adulte d'âge moyen, c'est-à-dire entre 30 et 50 ans. Cái biểu hiện lâm sàng thường là đau ở hai bên, và cái lứa tuổi thường là nghĩa là lứa tuổi trung bình là khoảng 30 đến 50 tuổi. Donc les symptômes en fait apparaissent relativement tardivement lorsqu'apparaît une fracture sous-chondrale et un effondrement de la tête. Donc le challenge diagnostique va être de faire un diagnostic avant que ces complications apparaissent. Thường thì cái triệu chứng nó cũng cái bệnh nó hay tiến triển một cái thời gian, thì bệnh nhân nó có triệu chứng khi mà đã có cái hiện tượng mà gãy xương ở dưới sụn, hoặc là cái chỏ xương nó bị xẹp xuống. Cho nên cái thách thức của chúng ta là làm sao chúng ta chẩn đoán sớm. Donc les douleurs sont d'ordre mécanique, siègent au niveau du pli inguinal, sont d'intensité variable, rapidement, du moins lentement progressive, pardon. Et sur la biologie, il n'y a pas d'anomalie particulière spécifique à l'ostéonécrose. Khi về mặt lâm sàng thì cái đau đó thường là đau ở vùng bẹn, thì cái mức độ đau đó nó cũng thay đổi theo tùy người, nhưng mà thường thì nó là đau dần. Còn về mặt sinh học thì không có gì đặc biệt, không có gì gọi là không có gì điển hình. Alors l'imagerie commencera comme systématiquement par les radiographies standards, et il faudra toujours réaliser une radiographie de bassin dans son ensemble de face, avec des clichés complémentaires de chaque hanche, de face et de profil, pour pouvoir comparer les deux hanches. Khi về hình học thì luôn luôn chúng ta phải bắt đầu bằng cái hình X-quang. Đầu tiên cái hình X-quang các bạn cần phải chọn cái khung chậu thẳng và cái khớp háng bên phải cũng như khớp háng bên trái để chúng ta so sánh, luôn luôn chọn cả hai bên. Donc les anomalies radiographiques sont relativement retardées et apparaissent à un stade relativement tardif, au moins 3 mois après le début. Et vous voyez dans la classification ici qu'on va repréciser secondairement qu'on a seulement des anomalies de transparence de la tête fémorale sans atteinte de la sphéricité au stade débutant. Thì về trên những cái triệu chứng trên hình X-quang thì thường có để những cái bất thường này thường tối thiểu là phải 3 tháng sau khi mà có cái triệu chứng đau thì mình sẽ thấy được cái luồng ở trên cái hình X-quang. Thì ở đây chúng ta thấy là ở những cái giai đoạn rất sớm thì chúng ta thấy là cái chỏng xương đùi nó sáng hơn, thì lúc đó cái chỏng xương đùi nó vẫn còn đỏ. Voilà un exemple d'ostéonécrose de stade 2 de la classification Barney-Ficard, donc confirmé en IRM. Et vous voyez qu'à ce stade, les anomalies radiographiques sont très difficiles à voir. Il y a quelques anomalies de transparence de la trame osseuse, mais vous voyez que c'est quand même pas évident de faire le diagnostic à ce stade, alors qu'il n'y a pas encore d'anomalie sous-chondrale et d'effondrement de la tête fémorale. Thì đây là một cái hình ảnh X-quang của một cái trường hợp mà bị chỏng, gọi như là độ 2 trên bên phải của hạt bên hình cá. Thì nếu mà các bạn nhìn ở đây mình thấy rằng là rất là khó nói
nhiên nếu mà chỉ có cái hình này không thôi thì mình cũng rất khó để kết luận liền đây là cái mạch chỏng. Lorsqu'on arrive à un stade plus tardif, qui en général devient beaucoup plus symptomatique, vous avez l'apparition d'une dissection sous-chondrale, c'est-à-dire sous le cartilage. C'est ce qu'on appelle le signe de la coquille d'œuf, puisque ça ressemble à une coquille d'œuf fracturée. Et c'est à partir de ce moment-là qu'on va voir apparaître un effondrement de la tête fémorale. Cái trường hợp mà cái xa trước mà ở cái độ 2 đó thì mình thấy là cái chỏng xương đùi nó còn tròn. Trong trường hợp này thì mình làm cái SAPA thì chúng ta thấy nó có một cái chỗ cái khe bóc tách ở mình gọi là khe bóc tách ở dưới sụn thì cái hình dạng vì có cái khe bóc tách này mình thấy giống như là vỏ trứng. Còn ở giai đoạn là xa nghĩa là nhiều hơn nữa thì cái chỏng xương đùi nó bị sụt xuống không còn tròn nữa. Donc vous voyez que malheureusement, à partir du moment où survient cette dissection sous-chondrale, va apparaître secondairement cet aplatissement de la tête avec l'apparition d'une coxarthrose secondaire à un stade avancé comme on voit ici. Rồi qua một cái giai đoạn mà tiến triển xa hơn nữa thì ban đầu thì nó là có một cái khe ở tóc cái phần cái vỏ xương ở ra một cái khe ở dưới sụn ha, rồi sau đó nữa thì nó sẽ tiến triển tới một cái thấm khó khăn. Thấy đây là cái cọ chỏng xương đùi nó không còn tròn nữa thì khe khó khăn. Alors il y a plusieurs méthodes de classification qui ont été proposées. L'une a été proposée en radiographie standard, mais je ne vais pas m'attarder dessus parce que c'est surtout en IRM qu'on va faire la classification. Thì có nhiều cái bảng phân loại để phân độ tổn thương, mức độ tổn thương của cái chỏng xương đùi. Thì đây là một cái phân loại cũng rất là xưa đồng và phân loại này trên cái sơ dưới thì tôi cũng không nói nhiều tại vì bây giờ mình sẽ đánh giá phân độ là dựa trên hình cộng từ. L'intérêt du scanner, c'est surtout de mieux voir cette dissection sous-chondrale, cette fracture sous-chondrale, de mieux évaluer la surface osseuse, la surface de la tête fémorale et l'effondrement de la tête, et également de rechercher des corps étrangers, des morceaux d'os dans l'interligne articulaire, comme ici par exemple. Vai trò của cái hình CT là gì? Vai trò của hình CT là để xác định cái đường bóc tách ở dưới sụn hoặc là gọi là cái đường gãy ở dưới sụn. Thứ hai nữa là coi cái bờ của cái chỏng xương đùi coi nó không có đều hoặc là nó bị xẹp xuống, nó bị biến dạng, không có còn tròn đều nữa. Rồi cái thứ ba nữa là để tìm những cái dị vật, tức là những cái mảnh xương nhỏ ở trong cái khe góc háng này. L'IRM est le meilleur examen pour l'ostéonécrose de la tête fémorale, principalement parce qu'il va permettre de la détecter de manière beaucoup plus précoce si on réalise l'examen suffisamment tôt. Cái cộng từ là cái phương tiện tốt nhất để mình chẩn đoán cái mảnh chỏng xương đùi. Lý do là tại vì cái phát hiện được ở cái thương tổn ở cái giai đoạn còn sớm. Cái điều kiện là cái quan trọng là làm sao gửi cái người bệnh tới sớm thì mình mới chọn được cái hình mẫu từ này. Ce qu'il faut retenir pour l'IRM, c'est qu'il faut toujours réaliser dans un premier temps un grand champ d'exploration pour pouvoir voir la hanche contralatérale parce que cette ostéonécrose est souvent bilatérale. Trong cái protocol mà chụp cái hình cộng từ thì cái hình đầu tiên thì các bạn đã làm là cái trường cọ sát cái lớn lấy luôn được cả cái của bên và luôn chúng ta phải chụp cả hai bên để chúng ta so sánh. Une fois qu'on a fait cette exploration en grand champ dans le plan frontal, on explore la hanche symptomatique en faisant un petit champ centré en T1 et en T2 avec saturation de la graisse, notamment pour rechercher de l'œdème. Trong cái protocol của chúng ta thì cái hình đầu tiên là cái hình Coro T1 mà cái trường lớn ngay cả hai sức kháng. Sau cái hình này xong thì chúng ta sẽ tập trung vào cái bên bệnh lý thì chúng ta sẽ làm cái hình Sagittal T1 ở bên cái cấp kháng bệnh lý và làm cái hình Coro và hình Axial T2 Passat ở bên bên
xương. Trong trường hợp mà không phải lúc nào chúng ta cũng phải tiêm cái gadolinium. L'injection de gadolinium n'est pas indispensable pour faire le diagnostic positif. Elle pourra être réalisée en cas de doute ou pour certains bilans préopératoires avant des greffes vascularisées, mais retenez que l'injection de gadolinium n'est pas nécessaire pour faire le diagnostic. Tiêm cái gadolinium không phải là cái là hết sức là cần thiết, bắt buộc phải có, đó không phải là dùng để trong cái chẩn đoán. Chúng ta chỉ tiêm cái gadolinium trong những số trường hợp hoặc là chúng ta có nghi ngờ gì đó, hoặc là trong những trường hợp mà khảo sát thêm để tìm trong những trường hợp cần phải ghép xương trong cái bi lăng trước mổ. Alors on va voir les différents signes qu'on peut voir en IRM, et le premier d'entre eux est ce qu'on appelle le trait de démarcation qu'on voit sur chacune de ces séquences, qui est caractéristique de ce diagnostic et qui représente une bande sinueuse qui va joindre la surface articulaire et qui circonscrit la zone de nécrose. Chúng ta sẽ mô tả những cái dấu hiệu ở trên cụm từ, một trong những cái dấu hiệu mà chúng ta mô tả nó là một cái đường viền, cái ranh giới rất là rõ. Thì ở trên các cái xung khác nhau là sẽ cái đường viền này hết, thì nó là cái đường nó ngoằn ngoèo và nó đi lan ra tới cái mặt khớp và nó viền ở xung quanh cái vùng hoại tử. Vous voyez un exemple ici d'ostéonécrose qui a été explorée pour une hanche gauche symptomatique, et vous voyez que sur le grand champ que j'ai réduit pour la présentation, vous voyez que sur la hanche contralatérale, il y a une ostéonécrose débutante. Thì đây là một cái ví dụ. Trường hợp này là bệnh nhân có triệu chứng ở bên trái, nhưng mà như nãy mình nói á, thì mình sẽ dùng một cái hình corona, cái trường khảo sát lớn lấy cả hai bên. Thì thật ra cái hình này thì thầy đã cắt bớt rồi để trình bày. Thì cái triệu chứng là ở bên trái, nhưng mà ở đây mình thấy bên phải là đã có bắt đầu các hành triệu chứng ở cái giai đoạn khởi đầu. Vous avez également le signe du double contour qui est visible en séquence T2 avec saturation de la graisse et qui correspond à un hypersignal T2 du tissu de granulation et qui est bordé d'un hyposignal T2 externe. Donc double contour, hypersignal T2 bordé d'un hyposignal T2 périphérique. Trên cái dấu hiệu thứ hai là gọi là cái dấu cái bờ đôi, thì trong đây thì sẽ thấy rằng là đây là cái đường T2 có xóa mở, thì mình sẽ thấy có một cái chỗ mà âm tín hiệu này, thì cái này nó tương ứng với từng môn hạt, và ngoài ra nó có cái viền đen của cái chỗ mà nãy cái viền của cái chỗ mà cái xương nó tách ra nó hoại tử. Vous avez également la visualisation directe de la plage de nécrose, dont le signal est variable en fonction du stade du diagnostic et qui a d'abord un signal médulaire normal qui devient par la suite de plus en plus hétérogène. Cái dấu hiệu thứ ba đó là hoại tử. Thì cái mảng hoại tử này tín hiệu nó thay đổi tùy theo cái giai đoạn. Ở cái giai đoạn đầu thì nó sẽ là tăng tín hiệu. Xin lỗi, ở giai đoạn đầu thì cái tín hiệu của nó giống như cái tín hiệu của cái tủy bình thường, nhưng mà càng sang thì cái tín hiệu của nó là không. Vous voyez sur cette image avec injection de gadolinium une très importante synovite périphérique associée à un déclenchement articulaire relativement abondant réactionnaire. Đây là một cái trường hợp mà người ta có cái tiêm gadolinium, thì mình thấy có kèm theo cái bao hoạt dịch ở xung quanh phản ứng cộng với cái tràn dịch ở trong khớp nữa. Donc le diagnostic positif peut utiliser l'ensemble de ces signes, et on va voir qu'il y a d'autres signes associés. Il y a un signe qui a été décrit en scintigraphie, qui est nommé en anglais cold spot and hot spot, et qui correspond à la zone de nécrose qui n'est pas fixante, entourée de la réaction de l'os qui lui est hyperfixante. Thì để chẩn đoán xác định thì chúng ta có thể sử dụng nhiều dấu hiệu khác nhau, kết hợp các dấu hiệu đó lại.
Thì trong đây thì mình thấy có một cái tiêu chuẩn ở trên cái hình xạ hình. Thì trên cái xạ hình nó có một cái dấu ta gọi là một cái điểm là lạnh ở xung quanh cái điểm xung quanh cái vùng đó. Thì cái điểm là lạnh tức là nó không hấp thuốc này là tương ứng với cái vùng hoại tử, và cái vùng mà hấp thuốc ở xung quanh tức là cái vùng nóng thì nó tương ứng với cái phản ứng của xương ở kế cận. Voilà un exemple de classification du Japanese Investigation Committee et qui permet soit sur une radiographie de face, mais idéalement sur une IRM en pondération de terrain, en coupe coronale passant par le centre de la tête fémorale, de réaliser une stratification A, B, C1 ou C2 de l'étendue de la nécrose, qui bien sûr plus est importante, plus c'est-à-dire augmente le risque de collapsus et d'effondrement de la tête fémorale. Đây là cái bảng phân loại của cái ủy ban nghiên cứu của Nhật Bản. Thì cái cách phân loại này thì chúng ta sẽ đánh giá để cái hình span nước, hoặc là tốt hơn thì chúng ta sẽ làm cái hình cộng hưởng từ T1, và chúng ta sẽ nhìn ở trên cái hình cô nan đi ngang qua trung tâm của cái chỏng xương đùi. Thì mục đích của nó là đây chúng ta thấy nó chia ra là tiết A, tiết B, tiết C1, C2. Mục đích là để đánh giá cái mức độ lan rộng của cái vùng hoại tử. Tuy nhiên là cái vùng hoại tử này nó càng rộng và càng sâu xuống dưới thì cái nguy cơ mà cái chỏng nó sẽ xẹp, nó sẽ biến dạng xuống càng nhiều. Il y a une autre classification de Carboul qui a proposé d'additionner les angles de nécrose sur les coupes coronales et sagittales, pour lesquels le diamètre de la tête fémorale est au plus grand, et qui permet de montrer le risque d'effondrement également de la tête en fonction de l'addition de ces deux angles. Ngoài ra nữa thì chúng ta thấy thêm một cái phân loại của kẹp bung, thì cái tác giả này để là đưa thêm cái tiêu chuẩn cộng thêm vô, thì cái tiêu chuẩn đó là nó dựa trên cái góc của cái mức độ lan rộng trên cái cô nan và trên cái hình sagittal. Đó, thì nếu mà cái góc nó càng lớn càng nhiều thì cái nguy cơ mà cái chỏng bị xẹp xuống càng nhiều. Donc vous voyez que le signal de la nécrose est initialement graisseux comme la médulaire de l'os normal, et plus le temps avance, plus le signal devient hypoantéen, hétérogène en T2, et à un stade tardif, cette plage peut prendre le produit de contraste en raison de remaniements inflammatoires et d'une fibrose. Thì cái giờ nói về cái tín hiệu của cái vùng hoại tử thì ở cái giai đoạn sớm thì cái tín hiệu nó giống như tín hiệu của tủy xương, thì tức là tín hiệu của mô mở, nhưng mà càng về sau thì cái tín hiệu nó sẽ không có đồng nhất. Thì sau đó thì nếu mà tiến triển thì nó sẽ làm giảm tín hiệu cái T1, sau đó là cái tín hiệu trung gian, và sau nữa thì nó là tín hiệu không có đồng nhất ở trên cái hình T2. Và nếu mà đây này tiến triển xa nữa thì nó có thể là có tập cái thuốc gadolinium, lý do là do cái xương ở kế cận nó có cái hiện tượng tái tạo đổi sau đó. Vous avez également la possibilité d'un œdème périlésionnaire en hypersignalité de façade autour, en périphérie de cette zone d'ostéonécrose qui est antéro-supérieure et qui, lorsqu'il est présent, témoigne d'un risque accru de collapsus, probablement en raison de micro-mouvements de l'os sous-jacent. Tiếp theo nữa mình sẽ nói xem là cái phù ở quanh tương tổn. Thì đây là cái hình T2 cô phát sát. Thì cái vùng mà tăng tín hiệu ở phía trước là cái vùng mà hoại tử. Ở phía ngoại vi của cái vùng hoại tử này thì mình thấy đây là cái vùng mà tăng tín hiệu ở trong tủy xương. Thì những cái này nó chứng tỏ là nó có những cái gọi là những cái gãy nhỏ ở trong những cái bè xương, và khi mà cái khớp nó có những cái động tác nhỏ nhỏ, và đây là những cái nguy cơ để làm cho cái chỏng xương nó bị xẹp xuống, bị biến dạng. Vous avez également la possibilité d'avoir un œdème sous-chondral sous le cartilage. Donc cette fois-ci, c'est un hypersignal, on voit juste
en dessous de la surface articulaire et qui traduit une souffrance de la sous-chondrale avec là encore le risque d'évolution vers l'apparition d'une dissection, d'une fracture, puis d'un effondrement. Ngoài ra nữa mình có thể thấy một cái nữa gọi là phù vĩ xương ở dưới sụn ha, thì cái vị trí của nó là nó ở cao hơn cái vùng màng tử, nó ở sát ở dưới sụn đó, thì khi mà nó đây là cái dấu hiệu mà nếu mà khi mà nó tiến triển thì nó sẽ dẫn đến cái mình thấy là cái đường gãy mà bóc tách ở dưới sụn và cũng là cái nguy cơ để cho cái chỏng nó bị xẹt xuống. Donc la dissection sous-chondrale, on sait le stade d'après, on en a déjà parlé. Vous voyez, c'est très facile à diagnostiquer parce que vous avez un hypersignal T2 qui devient liquide, pseudo-liquide, ici, et qui vous traduit cette fracture ici que vous pouvez également mieux voir si vous faites un scanner. Cái dấu hiệu mà hồi nãy là khi mà mình có cái phù vĩ xương dưới sụn, nếu mà nó tiến triển thì nó sẽ là một cái bóc tách ở dưới sụn đó, tức là cái chỗ đó nó sẽ hóa dịch rõ hơn đó, nó hóa dịch rõ hơn, nó là cái tín hiệu của dịch. Và nếu mà tương ứng ở trên hình CT mình sẽ biết rõ giống như cái đường gãy ở dưới sụn. Vous voyez ce trait de dissection en scanner, encore une fois, qu'on voit nettement mieux. Et puis, comme on l'a déjà dit, secondaire à cette fracture sous-chondrale, secondairement, apparaît un aplatissement, une fracture de la tête fémorale qui inévitablement évolue vers l'arthrose. Thì cái đường mà bóc tách ở dưới sụn, cái đường gãy hoặc là đường bóc tách dưới sụn này trên CT mình sẽ thấy rất rõ. Như nãy mình cũng nói những cái tổn thương này nếu nó tiến triển càng ngày càng nhiều thì cái chỏng nó sẽ biến dạng, nó sẽ bị xẹp xuống và cái tiến triển xa hơn nữa là không thể tránh khỏi, đó là cái phát mắt khó khăn. Donc on va utiliser une classification assez simple qui va résumer l'ensemble des anomalies dont on a parlé, qui est la classification de l'ARCO. Et finalement, il y a un élément qu'il faut retenir d'emblée, c'est que le stade 4 correspond à la présence d'une coxarthrose secondaire. Bây giờ chúng ta sẽ sử dụng cái bảng phân loại này, nó đơn giản, nó tổng hợp tất cả những dấu hiệu mà chúng ta vừa mới mô tả, đó là cái bảng phân loại hạt vô. Thì đầu tiên đó thì mình sẽ nói về cái giai đoạn mà cuối cùng, giai đoạn 4, thì lúc đó là đã có cái thoái hóa khớp háng thứ phát. Au stade 0 et 1, les radiographies sont normales. Ở cái giai đoạn mà 0 và giai đoạn 1 thì trên hình X-quang virus là bình thường. Au niveau du stade 3, c'est lorsqu'on a une dissection sous-chondrale, cette fracture sous-chondrale qui est présente, soit le stade est précoce et il n'y a pas d'effondrement de la tête fémorale, soit le stade est tardif et il y a un effondrement de la tête fémorale. Ở giai đoạn 3 là giai đoạn mà mình có cái đường bóc tách ở dưới sụn thì người ta sẽ chia ra là giai đoạn 3 mà sớm thì lúc đó là cái chỏng nó vẫn còn tròn, nó không có bị xẹt. Còn giai đoạn 3 có nghĩa là nó có cái đường bóc tách ở dưới sụn, và giai đoạn 3 trễ thì lúc đó là cái chỏng nó bị xẹt xuống. Donc lorsque vous serez le plus souvent dans ce stade 3, il sera important de quantifier la dissection et la nécrose en utilisant cette règle relativement simple, soit le pourcentage entre 15 et 30%, soit entre 2 et 4 mm pour définir le stade A, B ou C qui évalue l'étendue et le pronostic. Khi cái mà mình gặp thông thường trên lâm sàng ở cái giai đoạn 3, thì khi mà mình ở cái giai đoạn 3 thì mình sẽ cố gắng định lượng thử coi cái diện tích mà của cái phần bóc tách này là bao nhiêu. Thì những cái con số đơn giản, thứ nhất là về cái phần trăm ça c'est la surface, le pourcentage, c'est le pourcentage de surface. La profondeur des trous. Non, ça c'est profondeur, c'est millimètres. Mais l'un ou l'autre, vous choisissez un ou l'autre comme vous préférez. Oui, mais le pourcentage c'est la surface de la...
Đó, nhưng việc tùy cho các bạn có thể chọn, thành ra là cái phần trăm diện tích mà bị tổn thương cũng được, hoặc là cái độ sâu của cái vùng bị sẹt thì nó là độ A là dưới 5%, hoặc là cái sẹt này ở dưới 2 mm, còn B là 15 đến 50, hoặc là lún 2 đến 4 mm, và độ C là trên 30%, và họ lún trên 4 mm. Donc vous voyez qu'avec cette classification, c'est très facile finalement de donner une information pronostique, puisque soit vous avez déjà une coxarthrose et vous êtes en stade 4, soit vous avez déjà la dissection et vous êtes en stade 3, A, B ou C, soit vous avez déjà un effondrement mais pas encore de coxarthrose et vous êtes en stade 3 tardif, A, B ou C, donc c'est relativement facile de classifier. Như vậy thì các bạn thấy là cái mã phân loại này nó rất là đơn giản để mình áp dụng nếu mình nhìn vô mà nó có cái mã hóa thuốc mát, tức là ở giai đoạn 4 đó, còn trong trường hợp mà nó có cái đường bó tắc ở dưới sụn như vậy là mình độ A thì mình sẽ có hoặc A hoặc B hoặc C, rồi mình sẽ nhìn tiếp theo nữa là nếu một cái chỏng vẫn còn tròn tức là ba sớm, còn nếu một cái chỏng nó đang bị sẹt thì là giai đoạn 3 trễ. Alors, cette classification, ce n'est pas pour vous embêter, c'est parce qu'elle oriente complètement la prise en charge. Lorsqu'on sera dans un stade précoce, c'est-à-dire ARCO 1 ou 2, avec une nécrose peu étendue, les chirurgiens pourront faire un forage de l'os ou éventuellement une greffe osseuse. Mais lorsqu'on est au stade plus tardif, c'est-à-dire ARCO 3 ou 4, malheureusement, la plupart du temps, il faudra mettre une prothèse. Thì cái bảng phân loại này không phải để làm khó các bạn chi, nhưng mà mục đích rất là tại vì khi chúng ta phân loại vậy là chúng ta sẽ ra cái thái độ xử trí, cái cách mình điều trị. Thì nếu như mà chúng ta ở cái ARCO 1 hoặc 2 thì tức là cái hoại tử này nó còn nhỏ, cái vùng nó không có rộng, thì lúc đó hoặc là một nhân viên người ta sẽ khoan vào cái xương để nghĩa là cấp máu trở lại cho cái chỏng, hoặc là người ta sẽ là ghép xương tự thân. Còn nếu như mà ở giai đoạn trễ tức là ARCO 3 hoặc ARCO 4 thì cái này là thường là chúng ta đặt ở trên lâm sàng, thì đa số là người thay thuốc mát. Le diagnostic différentiel le plus important est la fracture de contrainte sous-chondrale qui survient sur un terrain complètement différent, puisque la plupart du temps c'est un adulte relativement âgé, avec une topographie similaire, c'est-à-dire antéro-supérieure, mais on n'aura pas la majorité des signes que je vous ai décrits, et notamment pas de signe de nécrose du fragment sous-chondral, contrairement à l'ostéonécrose. Một cái kiểm soát cực kỳ quan trọng của cái hoại tử chỏng đó là đẩy cho những cái lực ở dưới sụn. Đó thì cái thứ nhất là cái cơ địa thường là một cái người lớn trưởng thành, và thậm chí là còn là người già, người lớn tuổi nữa. Về cái vị trí thì nó cũng cùng là ở phía trên đó, nhưng mà cái đường mà bị tổn thương đó thì nó là lồi lên phía trên và nó song song với cái mặt khớp, nó không có cái vùng hoại tử như ở cái hoại tử chỏng, và nó không có kèm thêm nhiều cái dấu hiệu khác như ở bên hoại tử chỏng. Donc pour résumer, finalement le diagnostic est très difficile en radiographie, mais il est relativement facile en IRM. Donc ce qui sera important, ce sera de quantifier, de classer cette ostéonécrose pour orienter la prise en charge. Thì tóm lại những cái điều mà mình cần ghi nhớ, thứ nhất là chẩn đoán trên nền X-quang là rất khó. Cái chẩn đoán là tốt mà dễ đó là trên cái hoạt động từ, và chúng ta cố gắng làm sao mà những là khi mà chẩn đoán thì mình đã là định lượng phân được cái độ, thì từ đó bác sĩ mới có cái thái độ xử trí, cách điều trị cho đúng thích hợp. Est-ce que vous avez des questions? Các bạn có câu hỏi gì không? Câu hỏi là vấn đề về công việc của cái là ai cũng được là nó phát động vấn đề về loãng xương hay là về dinh dưỡng hay là sao, hay là về bệnh máu hay là về hoại tử hay là xương? Dans les cas sous-corticaux thérapie, l'utilisation de l'alcool,
so với một cái mécanisme. C'est une altération de la microvascularisation, de la vascularisation capillaire. Donc c'est vraiment à l'échelle microscopique et pas à l'échelle macroscopique, comme par exemple pour la fracture. Donc c'est une altération de la microarchitecture vasculaire qui entraîne une ischémie progressivement dans le temps. Thì đối với những người mắc chấn thương thì mình thấy là gọi là cái tổn thương gọi là đại thể, tổn thương mạch máu đại thể, tức là cắt đứt luôn nguyên cái mạch máu. Còn trong những cái trường hợp mà mình nói là corticoid hoặc là do rượu thì gọi là tổn thương vi thể, các cấu trúc của các mạch của các mạch máu nhỏ, và như vậy thì nó sẽ làm hoại tử dần dần. Et la très grande majorité des cas qu'on voit nous dans le service viennent de patients sous corticothérapie ou de patients qui ont des hémopathies, par exemple des lymphos, donc des choses comme ça. La grande majorité, c'est rarement sur des fractures pour notre activité. Thì ở khoa chúng tôi đa số bệnh nhân hoặc là bệnh nhân trên cái cơ địa có dùng corticoid, hai nữa là bị lympho, tức là bị u nó chèn nhét vô những cái vi mạch máu. Oui, tout à fait. Tout à fait. Je ne sais pas exactement pourquoi. Je pense que la vascularisation est plus terminale sur la thèse fémorale, mais effectivement, on voit ça extrêmement rarement sur le virus. Thì anh Đông có hỏi là cái mình nói về cái tổn thương vi mạch máu như vậy thì tại sao nó lại chọn lọc nó bị nhiều ở cái khớp hép mà nó không bị cái khớp hép khớp vai chẳng hạn, thì thầy có trả lời rằng là đúng là nó bị cái khớp hép nhiều hơn, nhưng mà cái cơ chế lý do tại sao thì tôi cũng không biết. Nó có thể là ở vùng xương đùi ấy, thì như nãy mình nói là cái cấp máu của nó là cái cấp máu tận thì cho nên cái cấp nó có lẽ nó dễ bị tổn thương hơn. En pratique, nous on fait radio, IRM systématiquement et la plupart du temps, on fait un scanner complémentaire pour mieux voir l'effondrement osseux. Et une IRM est déjà bien suffisant. Thì trên thực tế thực hành đó thì tất cả bệnh nhân chúng tôi đều làm cái hình X-quang nước và cái mạch cộng hưởng từ, thì thỉnh thoảng thì mới làm cái hình CT, mục đích đó là để xem thử coi thấy rõ hơn cái phần mà nó xẹt, nó đi dạng của cái trỏ xương đùi. Đó, mà thành ra thì trên cái hình cộng hưởng từ mà mình thấy khá tốt rồi. Il y a eu des nécroses avec un contenu graisseur diversifié et asymptomatique. Est-ce que tu as déjà vu des nécroses avec un signal T1, un signal hyper T1 symptomatique? Hyper T1 avec des douleurs. Thầy có hỏi rằng là có gặp trường hợp nào mà hoại tử trỏ mà nó có tăng tín hiệu trên T1 mà bệnh nhân có triệu chứng trên lâm sàng chưa? Alors la réponse c'est oui, je ne vais peut-être pas repasser, mais oui, au stade tout débutant, on a souvent parfois que le liseré de démarcation avec un signal tout à fait normal du segment qui va souffrir, donc ça nous arrive effectivement. C'est le signal normal de l'os, le signal normal de la moelle osseuse. C'est-à-dire qu'en fait, que le fragment nécrosé qui va être nécrosé a le signal normal de l'os qui est à côté de lui, donc il n'y a pas d'anomalie en dehors de ce liseré de démarcation, et seulement secondairement vont apparaître les anomalies du fragment nécrosé, qui va nécroser. Je vais vous montrer l'exemple. Non, le signal normal de la droite, c'est le signal de oui. Ah, c'est regardez ici, vous avez une ostéonécrose débutante et le signal autour du liseré de démarcation est graisseux comme le reste de la moelle. Il est normal. Ça peut être symptomatique. La plupart du temps, c'est quand on explore une branche plus symptomatique. Thì đây là cái hồi nãy thì mình nói là đây là cái hình T1
vùng mà tín hiệu mà nó không có đồng nhất này là cái vùng hoại tử đó, còn những cái vùng xung quanh này thì ở đây nó cũng là tăng tín hiệu trên T1 thì nó là mô mở, và cái tín hiệu này là cái tín hiệu bình nguồn của tủy xương thì nó là tăng tín hiệu, và ở đây nó cũng là mô mở nữa. Thì thầy nói rằng là đây là những giai đoạn rất sớm và nó vẫn có thể có triệu chứng. C'est pour ça que c'est important de bien regarder les deux hanches au début du IRM pour faire le diagnostic s'il y a une ostéonécrose de l'autre côté qui n'est pas symptomatique. Thì đây là cái cái lý do mà trong khi lần đầu tiên đó, nếu dù là bị đau ở một khớp khác thôi, chúng ta phải làm cái vùng rộng để xem cái bên của bên đó nó có bắt đầu bị hoại tử chưa. Est-ce qu'il y a d'autres questions? Không biết anh chị mình còn câu hỏi. Trong trường hợp có bị osteoporosis ấm rồi có đau xương đôi cho nên có thể đi đến ngoại tử không? Si on voit des signes ostéoporose au début sous contrainte, est-ce qu'on peut penser très tôt, ça c'est une stase tôt de l'ostéoporose sous-chondrale, c'est, je ne sais pas si il parle d'un œdème, c'est un œdème la question? Parce qu'il y a une... Dạ, tại vì ông muốn hỏi rằng là ý thầy nói là loãng xương ở bên dưới sụn á, là ý là phù hay là ý nó là sao? Tức là cái vùng mình thấy cái xương nó không còn nhiều nữa đó nè. Nó loạn xuống cái vùng bị đầu xương, bên trên đầu xương. C'est-à-dire une raréfaction de l'os sous contrainte, est-ce que ça c'est le signe précoce de l'ostéoporose? Oui, ça fait partie des anomalies, des seules anomalies radiographiques qu'on peut voir avant l'apparition de la fracture sous-chondrale, effectivement. Mais c'est très difficile à voir. Nghĩa là tôi cố gắng diễn đạt ý của mọi người. Thì như thầy thì thầy nói thầy dùng cái chữ loãng xương, có nghĩa là cái cấu trúc xương ít hơn. Thì thầy tôi hỏi thì mình nói là đúng rồi, ở trên cái hình X-quang dưới thì như nãy mình nói gọi là cái xương ít hơn, nó thưa hơn, tức là mình thấy trên cái X-quang là cái vùng nó sáng hơn đó, nhưng mà thật ra thì đó là những dấu hiệu sớm đó, thì nhưng mà rất là khó thấy ở trên hình X-quang. Không biết có đúng ý thầy chưa? En revanche, il faut faire attention à ne pas confondre avec une autre pathologie qu'on appelle ostéoporose transitoire ou œdème médulaire transitoire, qui n'est pas du tout la même pathologie. Et qui peut apparaître par exemple chez la femme enceinte, mais aussi dans d'autres cas. Donc il faut faire attention à ne pas mélanger les deux. Thầy có nhắc rằng là mình sẽ phải cẩn thận, mình phải phân biệt với một cái bệnh cảnh nữa. Người ta gọi là loãng xương thoái qua, là cái chữ tiếng Anh nó là vậy đó, tension osteoporosis hoặc là phù xương thoái qua đó, thì nó là một cái bệnh lý hoàn toàn khác nữa đó. Và cái mà gọi là loãng xương thoái qua hoặc là phù xương thoái qua như vậy thì mình sẽ gặp ở những cái thường là gặp ở phụ nữ có thai trong cái giai đoạn du sinh đó. Bon, bien, on va passer à une articulation qu'on connaît très mal. Peut-être que vous la connaissez bien, mais nous on la connaît très mal. Donc c'est la symphyse pubienne. Bây giờ chúng ta sẽ đi qua một cái khớp khác nữa mà người ta biết chưa có rõ. Thì thầy có nói là không biết là các bạn có biết về cái vụ này hay không? Chứ tôi thì về cái bệnh của cái vùng mu này thì tôi không có rành lắm. Donc la symphyse pubienne est une amphiarthrose, c'est-à-dire une articulation sensynoviale qui a une faible mobilité, comme par exemple le disque intervertébral. Thì cái khớp mu mình gọi là cái khớp dính, khớp bám, cái khớp không có mạch dịch, và cái gọi là cái hoạt động của cái khớp mu này thì ít, nó giống như là cái khớp mà liên đốt sống, khớp địa đệm. Donc elle est constituée d'un fibrocartilage au sein duquel il existe une fente avec du cartilage hyalin qui recouvre les deux berges articulaires.
Thì cấu tạo của cái phần mình nói về cái đĩa khớp ở giữa của cái khớp mô, thì cái phần ở trung tâm nó là một cái phần mô sợi, và ở giữa nữa nó có một cái khe ở trung tâm, thì đây là cái đĩa khớp. Và ở hai bên thì mình sẽ có cái sụn myelin ở cái mặt khớp hai bên. Cette articulation a de nombreuses structures ligamentaires de renfort, dont les plus importantes sont le ligament antérieur, qui est très épais, et le ligament inférieur, qu'on appelle également le ligament arqué. Ce sont les ligaments les plus importants. Thì ở trong cái khớp mu này chúng ta có rất là nhiều cái cấu trúc dây chằng để giữ cho cái khớp này nó vững. Thì trong đó một cái dây chằng ở phía trước là cái rất dày, cái quan trọng nhất, và một cái dây chằng gọi là dây chằng ở phía dưới gọi là dây chằng vòng. Alors il y a un certain nombre d'insertions musculaires autour de cette symphyse qui sont extrêmement importantes et qu'on va séparer petit à petit. Ngoài ra nữa thì có nhiều cái cơ đến bám vào trong cái bụng này, bám cái bụng xương mô này, thì như thầy có kể ra đây thì nhiều cơ, mình sẽ đi từng cơ. Donc la première structure musculaire et une des plus importantes, c'est l'insertion des muscles abdominaux droite de l'abdomen, qui, vous allez le voir, s'insère sur la partie supérieure de cette symphyse, en proximité immédiate avec l'insertion tendineuse du long adducteur. Cái cơ quan trọng mà đến bám vào trong cái khớp mô đó là một cái cơ thẳng bụng, cái số 3 đó là cái cơ thẳng bụng, và tiếp theo nữa thì đó là bám vào của cái cơ khép dài. Regardez ici, juste en dessous, vous avez l'insertion musculaire sans tendon des muscles graciles et courts adducteurs qu'on différencie difficilement sur les images et dont l'insertion est commune directement sur l'os et sans tendon. Tiếp theo nữa, ở phía bên dưới của hai cái gân cơ mà mình vừa nói, thì chúng ta lưu ý ở đây cái số 1 là cơ thon, và số 2 là cái cơ khép ngón. Thì thầy lưu ý hai cái cơ này là cái phần cơ nó bám trực tiếp vào trong xương, không có gân, và ranh giới của hai cái độ bám của hai cái cơ này mà mình không có phân biệt được rõ. Hai cái này giống như là nó bám chung với nhau và nó bám trực tiếp lên xương, không có gân. Vous avez ensuite latéralement des volumineux muscles, le muscle pectiné ici, le muscle obturateur externe ici qu'on va revoir. Ở phía bên ngoài thì số 5 là chúng ta có cơ lược, và số 6 thì chúng ta có cơ bên ngoài. Voilà ce que ça donne sur le plan anatomique. Vous voyez que c'est tout à fait facile. Đây là chúng ta coi về giải phẫu thì thầy nói cái này nó đơn giản. Donc, comme je vous le disais, vous avez l'insertion des muscles abdominaux qui va venir ici sur la partie supérieure de la symphyse. On voit très bien. Khi nãy tôi có nói với các bạn đó, thì ở đây là cái cơ thẳng bụng, nó sẽ bám vào trong cái bờ trên của cái xương mô. Vous avez ici l'insertion du long adducteur qui va venir par un tendon juste en dessous de l'insertion des bras abdominaux comme on a vu juste avant. Et sous le long adducteur, l'insertion commune du court adducteur et du muscle gracile qui vont venir s'insérer juste en dessous. Thì ngay ở bên dưới của cái gân cơ thẳng bụng này thì chúng ta sẽ thấy có cái gân của cái cơ khép dài, gân của cái cơ khép dài, rồi ngay dưới bên đó nữa thì chúng ta sẽ có cái gân của cái cơ khép ngắn và gân của cái cơ lược. Il y a encore une structure relativement importante qui s'insère, c'est le ligament ilio-inguinal de chaque côté qui vient s'insérer également sur la partie supérieure de la symphyse. Một cái cấu trúc quan trọng mà chúng ta cũng cần để ý cũng đến bám vào khớp môn, đó là dây chằng chậu bẹn bám ở bờ trên của cái lỗ, cái viền của cái cung của cái xương môn này. Donc vous voyez pourquoi on parle de carrefour, puisque
puisque c'est vraiment la réunion de tout un ensemble de muscles extrêmement complexes, et on va pouvoir avoir des anomalies et des pathologies sur ces différentes insertions. Đây là cái lý do mà tại sao các bạn thấy là trong cái bài, cái tựa bài đó mình gọi là cái ngã tư khớp môn. Lý do mà ở đây là cái nơi hội tụ lại của rất là nhiều cái dây chằng cho nên nó bám vào. Thì sao bây giờ mình sẽ xem tiếp cái phần bệnh lý. Alors il y a encore un élément dont on peut parler, c'est le canal inguinal. Vous savez, celui qui donne les hernies inguinales. Celui-ci est en rapport étroit avec la symphyse pubienne, et le ligament ilio-inguinal est également tout près. Et selon que le patient soit plus âgé ou plus jeune, vous avez un mur postérieur musculaire qui est plus important chez le jeune et atrophié chez le patient plus âgé. Còn một cái cấu trúc nữa mà chúng ta chưa có nói là có liên quan chặt chẽ đến cái vùng môn này, đó là cái ống vẹn. Thì cái ống vẹn ở đây á, cái vùng này, cái vùng ống vẹn này thì tùy theo người trẻ hoặc là người lớn tuổi mà cái thành sau của cái ống vẹn, nếu đây là cái người trẻ thì thành sau ống vẹn nó sẽ dày, chủ yếu là cái cơ. Còn nếu mà người lớn tuổi thì cái phần cơ này nó teo, cái thành này nó ống hơn. Chỗ này hay có bị bệnh. Cette symphyse pubienne va être soumise à des forces importantes de traction-compression dans le plan horizontal, et ces forces vont être équilibrées par l'ensemble des structures que j'ai décrites avant, c'est-à-dire l'ensemble abdominal, le ligament ilio-inguinal et l'ensemble des muscles adducteurs pour donner un équilibre. Thì chúng ta biết là cái khớp mô nó bị ảnh hưởng, nó chịu nhiều tác động của các cái lực khác nhau. Nếu mà trên cái mặt thẳng ngang thì mình thấy nó bị kéo ra ngoài và nó bị ép lại vào bên trong. Đó thì để cho cân nghĩa là những cái tác động của cái lực này á, là do tác động của các cái cơ thẳng bụng của dây chằng trậu vẹn và của những cái cơ khác, thì lực của các cái cơ này nó phải cân bằng ở trên cái khớp mô. C'est lorsque vont apparaître des forces de cisaillement vertical que vont pouvoir apparaître certaines pathologies, puisque ce n'est pas le mouvement physiologique, biomécanique de la symphyse. Donc lorsque ces forces vont être trop importantes, elles vont pouvoir entraîner un certain nombre de pathologies. Thì những cái lực mà nó tác động theo cái chiều dọc thẳng đến cái dày đó thì nó cũng có thể là xé rách những cái dây chằng ở đây đó, thì theo cái hướng mà nó di chuyển nó mô như thế này á, là nó không có thông thường, nó không có sinh lý đó. Thì nhưng mà nếu như là những cái lực này mà nó tác động lên khớp mô bất thường thì nó có thể gây ra một số những bệnh lý. Alors la première chose, comme d'habitude en imagerie, c'est la radiographie standard. Il faudra donc réaliser une radiographie du bassin de face dans son ensemble pour rechercher par exemple des troubles statiques. On pourra bien sûr rechercher les remaniements dégénératifs de la symphyse pubienne. Ça c'est bassin de face, grand ou il faut sentir. Oui, là c'est, j'ai pas illustré. Thì về mặt hình ảnh học thì cái đầu tiên đó là cái ischiumui, thì trên ischiumui một cái hình khung chậu thẳng. Thì tôi có hỏi rằng là mình chụp nguyên cái khung chậu lớn luôn hay là chụp tập trung vô cái chỗ khớp môn, thì thầy nói là chụp nguyên cái khung chậu thẳng. Nhưng mà vì đây là cái hình minh họa để cho cái bài giảng tập trung vô chỗ này, thầy có cắt bớt. Thì trên hình ischiumui mình sẽ thấy cái gì, mình sẽ xem thử coi có những cái rối loạn ở cái thế tĩnh này hay không, có cái gì bất thường hay không. Thứ hai nữa là xem những cái biến đổi của cái xương mà nó gây ra cái gọi là cái bệnh lý xương khớp, cái thoái hóa khớp gì đó ở cái khớp môn này hay không. Donc la deuxième radiographie qu'il faudra réaliser, c'est ce qu'on appelle le flamingo view, c'est ce que vous voyez en face. Donc c'est une radiographie en appui monopodal, c'est-à-dire un rayon directeur horizontal en regard de la symphyse et un appui monopodal gauche, appui monopodal droit. Cái hình X-quang thứ hai, cái thế X-quang thứ hai mà chúng ta cần chụp mình
gọi là cái tư thế Gambo, tức là cái con chim hồng hạc. Thì biết con chim hồng hạc thì nó hay đứng một chân. Như vậy thì khi mình thực hiện cái hình X-quang này là như thế nào? Như nãy thầy đứng đó thì cũng là chụp thẳng từ trước tới, nhưng mà ban đầu đó là mình chụp đứng một chân bên phải, rồi chụp cái hình thẳng, sau đó thì đứng bên trái mình cũng chụp cái hình thẳng. Le but de cet appui monopodal, c'est de favoriser les forces de cisaillement verticales, et vous verrez après ce que ça peut donner comme image. Vì sao mà mình phải chụp cái thế đứng một chân như thế này? Lý do đó là mình để làm tăng cái kháng lực, những cái lực mà kéo theo cái chiều dọc. Thì chút xíu nữa mình sẽ xem những cái lý do tại sao. En scanner sans injection, tout simplement, vous pourrez voir comme dans l'ensemble de la pathologie ostéo-articulaire, nettement mieux les remaniements osseux qui sont la même cellulogie, c'est-à-dire l'ostéocondensation, la sclérose, etc. Đây là cái hình là CT, không có tiêm thuốc phản quang, thì cũng tương tự như là những cái dấu hiệu mà về những cái biến đổi ở xương, thì trên hình CT mình sẽ thấy tốt hơn là trên hình X-quang dưới, thì mình có thể thấy là cái chỗ đặc xương hoặc những chỗ sơ xương. L'échographie servira essentiellement à rechercher un diagnostic différentiel, notamment une hernie inguinale, comme vous avez l'habitude de rechercher. Cái hình siêu âm thì có thể giúp cho chúng ta loại bỏ được một số những cái chẩn đoán phân biệt, ví dụ như trên cái siêu âm tìm ra cái thoát vị bệnh, thì cái này mình cũng làm thông thường khi những cái trường hợp các bạn làm siêu âm tổng quát vậy. L'IRM est l'examen de référence dans l'étude de cette pathologie, avec encore une fois un plan grand champ pour rechercher les diagnostics différentiels, notamment les pathologies coxo-fémorales par exemple, et ensuite des acquisitions centrées en T1 et en T2 avec saturation de la graisse dans un plan oblique, c'est-à-dire dans l'axe de la symphyse. Và cái hình cộng hưởng từ được xem là cái hình chuẩn tham chiếu ha. Thì các bạn cần để ý là khi làm cái hình cộng hưởng từ thì nó là một cái xét nghiệm, nghĩa là mình có thể khảo sát toàn diện về cái phần cả gân, cơ và xương. Thì mục đích đầu tiên trong cái quy trình trước đó là làm hình cô Lan T2 phát sát một cái trường khảo sát rộng để mình có coi có bất thường của những cái các cái cấu trúc lân cận, đặc biệt là của cái khớp háng, của xương đùi hay không, hoặc là của cái khớp cùng chậu hay không. Sau khi làm cái trường rộng vậy thì mình sẽ tập trung vào trong cái khớp mu. Thì rất là để mình coi cái gân thì mình sẽ làm hình axial T1, hình cô môn hoặc hình axial T2 phát sát. Mà cái chất thì cái mặt phẳng là mặt phẳng chất như thế này là đi theo trục của cái khớp môn. Voilà l'anatomie en IRM. Bây giờ nói về giải phẫu ở trên hình cộng hưởng từ. Avec ici, regardez bien les muscles droits abdominaux dont je vous ai parlé, qui vont venir s'insérer à la partie tout à fait supérieure de la symphyse. Il n'y a aucun problème, ça se voit très facilement. Thì đầu tiên đó là vị trí số 1 và là cái cơ thẳng bụng. Thì cơ thẳng bụng như nãy tôi nói với các bạn đó là nó bám ở trên cái bờ trên của cái xương mu, thì trên hình cộng hưởng từ nhìn rất dễ dàng. Vous voyez juste en dessous l'insertion ici musculaire et tendineuse du muscle long abducteur. Tiếp theo ngay ở bên dưới đó thì mình sẽ có cơ và gân cơ của cơ khép dài. En dehors, les muscles pectinés et obturateurs externes dont on a parlé tout à l'heure, pectinés et obturateurs externes. Tiếp theo nữa ở ngoài số 2 là có cơ lược và số 6 là mình có cơ bịch trong. Et en dessous du tendon du long abducteur, vous avez l'insertion des corps musculaires directement, des muscles courts adducteurs et graciles qui vont venir s'insérer directement à la partie inférieure de la symphyse. Như nãy có nói với các bạn đó là ở phía bên dưới cái cơ khép dài thì mình sẽ có là trực tiếp là cái phần cơ chứ không phải gân cơ ha, phần cơ của cái cơ khép ngắn và cái cơ lược.
xin lỗi, cơ thon bám vào cái phần dưới của khớp môn. Regardez sur cette coupe sagittale et parasagittale la continuité entre les muscles droits de l'abdomen, la symphyse, puis l'insertion des adducteurs ici. Vous voyez que ces structures sont étroitement liées sur le versant antérieur. Đây là trong cái hình sagittale thì ở phía trên này là cơ thẳng bụng, thì các bạn lưu ý là nó có cái sự liên tục thẳng hàng. Ở đây là cơ thẳng bụng, cái này là bờ trước của cái khớp môn, và đây là những cái chỗ bám của các cơ khác, một cái đường mảnh liên tục. Enfin, regardez le ligament ilio-inguinal qui vient s'insérer ici sur l'extrémité supérolatérale de la symphyse, qu'on peut également voir en IRM. Đây là vị trí của dây chằng chậu bẹn bám vào cái bờ ngoài của cái khớp môn, thì cái dây chằng chậu bẹn này mình hoàn toàn có thể thấy được trên hình cộng từ. Juste au-dessus de ce ligament inguinal, vous avez le canal inguinal qui pourra vous donner les hernies que vous avez l'habitude de rechercher. Ngay sát, đây là dây chằng chậu bẹn, thì ngay sát phía trên đây là vị trí quãng bẹn, thì ở chỗ này mình có thể có cái bệnh lý thoát vị bẹn. On va maintenant voir le pathologique, si vous avez encore du courage. Bây giờ không biết các bạn còn can đảm không? Mình nghe tiếp cái phần bệnh lý ha. Ça n'a pas d'intérêt de connaître tout ça si on ne voit pas la pathologie. Còn nếu mà các bạn nhìn thấy là các bạn hiểu rồi thì thôi, đừng khỏi nói nữa. Où sensé le ligament dây chằng tròn ở xương đùi đó. Cái tử cung nó có cái dây chằng tròn nó bám vào nữa. Tử cung Dây chằng tròn của tử cung. Le ligament rond de l'utérus. Est-ce que Ah, c'est au-dessus de la symphyse. C'est plus haut dans le pelvis. cao hơn, ở phía trên cao hơn của cái khớp môn. C'est plus haut dans le pelvis. Ở trong vùng chậu. Alors, encore un tableau que les internes doivent connaître par cœur pour l'interrogation de cette fin d'après-midi. Các bạn nội trú nha, nhớ học thuộc các bạn này chiều nay hỏi bài thi đó. Các bạn này. En français, bien sûr. Alors, ce tableau, il est là pour vous montrer l'ensemble des causes responsables d'une douleur pelvienne qui peuvent être douleurs symphysaires, qui peuvent être intra-articulaires au niveau de la hanche, qui peuvent être extra-articulaires dans toute cette région-là, ou qui peuvent être d'origine génito-urinaire, etc. Cái mục đích của cái bảng này là để nói cho cái gì? Đây là người ta thống kê các cái nguyên nhân, các cái bệnh lý, những cái bệnh cảnh mà có thể gây ra đau ở cái vùng khớp môn. Thì chúng ta thấy là có những bệnh lý nó liên quan tới cái vùng khớp háng, những cái bệnh lý ở trong cái vùng này, hoặc là có những cái bệnh lý ở ngoài cái vùng khớp háng. Có những cái bệnh lý khác nữa là không phải có nguồn gốc từ xương khớp, có thể là cho cái phần niệu dục, bệnh lý niệu dục, hoặc là những bệnh lý trong ổ bụng cũng có thể gây ra đau khớp môn. Donc avant de rechercher une pathologie de la symphyse pubienne, il faudra bien sûr éliminer une pathologie viscérale, comme par exemple une pathologie gynécologique, bien sûr. Thì trước khi mà khảo sát chủ yếu về khớp môn thì các bạn cần phải loại trừ những cái bệnh lý cấp tính, đặc biệt là những cái bệnh lý về phụ khoa. Voici un exemple de fracture de stress qui était relativement difficile à voir sur la radiographie, qui ne pose aucun problème diagnostique sur l'IRM. Đầu tiên đó là trong những bệnh lý mà cấp thì đây chúng ta có gọi là gãy mỏi, gãy mỡ. Thì trên cái hình X-quang dưới thì chúng ta thấy rất là khó để chẩn đoán, nhưng mà trên cái hình cộng hưởng từ thì không có gì khó khăn. Alors ça, c'est une lésion spécifique à la symphyse pubienne. Đây là một cái nguyên tổn đặc hiệu của cái vùng khớp môn. Qui peut m'expliquer chez ce patient jeune footballeur qui présente une violente
douleur brutale en région symphysaire, pourquoi est-ce qu'on voit ce fragment osseux ici? Bạn nào có thể giải thích cho tôi ha? Đây là một cái bệnh nhân trẻ, một cái cậu bụng đó không? Thì độ một đau cái vùng khớp môn mà mình lại thấy có một cái mảnh xương ở đây. Các bạn có giải thích được là tại sao không? Đá thì thành bụng, Đây là một tụ đá với nhau, cái đá của cái này là bị người khác đá vô không phải nói. Ce patient est reçu un coup de l'autre dans son ventre. Alors, peut-être. Có thể. Mais à quoi, quelle est l'explication par rapport à ce que je viens de vous expliquer en anatomie? Qu'est-ce qui peut expliquer qu'un fragment osseux de la symphyse ici soit aille vers le haut? Cái gì kéo? Tout à fait, exactement. Thì hồi nãy các bạn nhớ lại về mặt giải phẫu thì mình thấy có cái gì bám vô cái đây mà nó có thể kéo giật lên trên đó, thì cái này là giật rứt cái xương do con của cái cơ thẳng bụng. C'est très facile à comprendre si vous connaissez l'anatomie. C'est un petit peu ce que le docteur Blanfant vous a expliqué tout à l'heure avec le rétinaculum défibulaire, qui, si on a une impulsion corticale, correspond en fait à une impulsion du rétinaculum. Ici, c'est exactement la même chose. Ce n'est pas une fracture de la symphyse, c'est une impulsion de l'insertion du droit abdominal à ce niveau. Thì nếu như mà các bạn buộc giải phẫu thì mình nhìn cái hình này thì mình có thể đoán được, nhưng mà nếu mà mình không có làm giải phẫu, mình không nhớ cái cơ gì bám vô thì các bạn có thể lý luận như là giáo sư Ngọc Văn có nói đó, tức là hôm qua mình nói là có cái đinh đóng của tường rồi các cọng dây kéo, nếu hoặc là cọng dây nó bị đứt, hoặc là mình khi mình kéo là mình giật rứt luôn cả cái đinh lẫn cái phần mà bám xung quanh, thì đây nó là giật rứt của cái cơ bám của cái cơ thẳng bụng. Donc vous voyez que cette abduction peut concerner l'ensemble des noyaux de croissance du bassin. C'est relativement rare au niveau de la symphyse pubienne, c'est beaucoup plus fréquent au niveau des épiniglaques. Thì cái chuyện mà nó giật rứt cái đầu xương của nơi bám của cái cơ thẳng bụng đó, thì ở cái vị trí mà có bên thì ít gặp, còn ở cái vị trí mà ở những cái gan chậu thì sẽ được gặp thường hơn. Voilà ce qui explique l'âge de survenue de ces abductions. Vous avez ici la croissance de haut en bas en âge des noyaux de croissance de la symphyse pubienne, et vous voyez que le stade 2 où on voit ces noyaux de croissance sont présents entre 15 et 25 ans globalement, et c'est à ce moment-là qu'on peut avoir une impulsion de ces noyaux qu'on a vu juste avant. Thì đây là cái sơ đồ để mình thấy là cái diễn biến hóa cốt của các những cái nhân hóa cốt, những cái ổ hóa cốt của cái phần của cái xương môn theo tuổi. Thì nếu như mà mình thấy cái hình dạng mà ở cái giai đoạn 2 theo tuổi này đó, độ 2 thì nó là ở vào cái khoảng tuổi 15 cho đến 20 tuổi, cho nên là những người trẻ thì cái giai đoạn hóa cốt nó đang ở cái giai đoạn này, mà nếu như mà cái cơ nó con mạnh nó dịch thì nó sẽ cái nhân hóa cốt này nó bị giật rứt theo. Donc maintenant que vous connaissez ça, si vous voyez une image qui vous semble un petit peu superposable chez un patient qui a 50 ans, bien sûr, vous n'allez pas évoquer ce diagnostic d'abduction, puisque vous savez qu'à 50 ans, les noyaux sont totalement fusionnés et il faudra envisager l'hypothèse d'une lésion tumorale osseuse sous-jacente, par exemple. Thì muốn nói với các bạn một cái chuyện đó là như thế này nè, chúng ta phải giống như biết cái tuổi trưởng thành của cái nhân hóa cốt này, chứ còn nếu mà mình với cái hình mà y chang như hồi nãy, nhưng mà đây là một cái người 50 tuổi chẳng hạn, thì chắc chắn nó không phải là cái gấp xương lầm. Lý do là tại vì mình biết rằng là cái tuổi hóa cốt ở cái người 50 tuổi là nó dính hoàn toàn và nó không thể nào có một cái nhân hóa cốt cơ như vậy đó. Như vậy thì nếu mình thấy có một cái mảnh xương, mảnh vôi,
căng hay gì không? Alors voilà des choses un petit peu plus simples. Vous avez ici l'exemple d'un footballeur, encore une fois, qui présente une douleur brutale, qui correspond ici à une rupture partielle des fibres musculaires du long adducteur, vous voyez, qui va s'insérer sur la partie moyenne et supérieure de la symphyse. Cái thương tổn này cũng dễ chẩn đoán, đây là cái thương tổn của cơ. Thì cái người bệnh nhân này cũng là một cú đá banh và cũng đau đột ngột sau khi nghĩa là cái cú đá của mình. Thì trường hợp này là gì, là đứt không có hoàn toàn, đứt một số sợi cơ đó, và nó làm thành cái máu tụ của cái cơ khép lớn, cơ khép dài. Thì sao mình nói là cơ khép dài là tại vì nó bám vào cái phần trên và phần giữa của khớp môn. Vous avez ici un stade inférieur avec un simple œdème du muscle court adducteur. Vous vous souvenez, ce muscle court adducteur n'a pas de tendon à son insertion proximale sur la symphyse. Donc là, c'est un simple œdème musculaire, un simple étirement du muscle court adducteur. Toujours, c'est chez un footballeur. Một cái trường hợp khác cũng là một cái người đá banh nữa. Thì trong cái trường hợp này cái lá cắt mình thấp hơn bên dưới, thì ở đây là các bạn sẽ thấy phù ở trong cái cơ khép ngắn, nhưng mà không phải là đứt, phù ở trong cơ thôi. Và người ta cái tổn thương này là tổn thương độ 2. Thì các bạn lưu ý hồi nãy mình có nói đó, là cái cơ khép ngắn này, nó chỗ này là cái cơ nó bám trực tiếp vào trong cái khớp môn chứ không có lưng cơ. Thì đây là tổn thương cơ, phù trong cơ. Alors maintenant, on va voir un certain nombre de lésions chroniques et ça se complique un petit peu. Nãy giờ là những thương tổn mà thương tổn cấp tính, bây giờ mình sẽ qua thương tổn mãn tính thì nó hơi phức tạp hơn một chút. Cette pathologie chronique de la symphyse concerne essentiellement l'homme sportif et le problème c'est la variété de définition de cette pathologie qui concerne cette zone symphysaire. Thì đa số những cái thương tổn ở vùng khớp môn là nó có liên quan tới những cái gọi là cái y học thể thao, những cái bệnh lý có liên quan đến các môn thể thao. Nam thì gặp nhiều hơn, nhưng mà cái vấn đề là gọi là đặt cái tên bệnh, đặt cái tên bất thường là gì thì có nhiều cái tên gọi. Et la plupart du temps, le tableau clinique correspond à des douleurs d'apparition progressive qui sont souvent d'un seul côté, calmées par la mise au repos et qui ne comportent pas de test clinique d'examen spécifique. Bệnh cảnh lâm sàng là những cái đau mãn tính thường là xuất hiện dần dần ở vị trí của khớp môn và thường là ở một bên. Và khi mà bệnh nhân nghỉ ngơi thì cái đau này nó dịu bớt đi và không có một cái test trên lâm sàng nào đặc hiệu để đánh giá. Donc vous avez bien compris que l'équilibre de cette symphyse, comme c'est le cas dans n'importe quelle articulation, comme par exemple la cheville dont vous a parlé le docteur Morvan, le bon fonctionnement résulte d'un équilibre entre toutes ces structures anatomiques. Thì các bạn biết rồi, ở cái khớp mu này cũng như là ở tất cả những cái khớp khác, ở cổ chân chẳng hạn, thì nó luôn là có cái sự cân bằng trung bình giữa những cái các cấu trúc mà bám vào trong cái vùng này. Et c'est lorsqu'apparaît ou dysfonctionne l'une de ces structures que vont apparaître un problème. Thì chỉ cần một trong những cấu trúc này nó hoạt động không tốt, thì yếu thì sẽ có cái rối loạn về mặt chức năng. Ça, c'est une étude qui étudiait l'alignement des différents groupes musculaires du membre inférieur entre les hommes et les femmes et qui montre que l'alignement est relativement différent, ce qui pourrait peut-être expliquer la plus grande prévalence de cette pathologie chez les hommes. Thì đây là một cái nghiên cứu mà để người ta xem so sánh ở nam và ở nữ đi chơi thể thao và nghĩa là coi cái phần cái chân cái nguyên cái cẳng chân này của mình, cái thẳng hàng thì cái sự góp phần vô các cái
cơ như thế nào ở người nam và người nữ, thì người ta thấy là ở người nam bị nghĩa là các cái phần cái cơ đó nó tác động vô nhiều hơn, cho nên có thể đây là cái lý do giải thích cái hội chứng này nó gặp nhiều ở nam giới hơn. Encore une fois, le nom donné à cette pathologie est relativement variable, et c'est pour cette raison que sur toutes les études qui ont été rapportées dans la littérature, les protocoles d'exploration ne sont pas du tout les mêmes, les définitions ne sont pas du tout les mêmes, et donc c'est compliqué d'essayer de rassembler les différents éléments, puisque vous voyez que parfois était réalisé un examen clinique, parfois non. Les examens réalisés également étaient variables, ce qui ne simplifie pas la compréhension de cette pathologie. Thì chúng ta thấy là cái loại bệnh lý này đó, thì nói chung nó bị phức tạp ở chỗ là mỗi người mô tả một cái kiểu khác nhau, dùng những từ ngữ không có khác nhau, và thậm chí là ví dụ như là trong chủ yếu mà nếu mình khảo sát ở trong Việt Nam thì mình thấy rằng là có nhiều công trình thì nghiên cứu ở những cái loại thể thao khác nhau, ở những cái tuổi thì những cái phái khác nhau. Có những cái nghiên cứu thì có kèm thêm các dấu hiệu lâm sàng nữa, có những cái nghiên cứu thì chỉ chụp cái hình không thôi, rồi cái cách mô tả cái quy trình chụp cái hình cũng không giống nhau, cho nên là bây giờ để gọi là so sánh tổng hợp lại thì rất khó. Vous voyez un peu les différents types de noms qui sont utilisés pour parler de la même chose. Các bạn thấy có rất là nhiều cái tên gọi khác nhau để chỉ cùng một cái triệu chứng là đau ở cái vùng khớp u. Donc il y a eu une conférence de consensus à Doha en 2015 pour compartimenter et séparer les différentes structures anatomiques et simplifier les choses avec d'une part les douleurs relatives à la symphyse pubienne elle-même, d'autre part les douleurs relatives aux adducteurs, ensuite les douleurs relatives au canal inguinal, à la région inguinale, et ensuite les douleurs relatives aux muscles iliopsoas. Cho nên có một cái hội nghị đồng thuận vào năm 2015 để người ta bắt đầu chia ra những cái khoang bệnh lý như thế nào, và để giống như là thống nhất những cái cách gọi. Thì tóm lại người ta thấy là có những cái đau, những cái triệu chứng chủ yếu là ở cái vùng khớp môn, đây là nhóm thứ nhất. Nhóm thứ hai là những cái đau nó liên quan tới cái nhóm cơ khép. Nhóm thứ ba là nó liên quan đến cái vùng bẹn, ống bẹn, và cái nhóm thứ tư là nó liên quan đến cơn thắt lưng chậu. Voilà tout un tas de signes qu'on peut observer lorsqu'on a une ostéoarthropathie pubienne, qui ne sont pas spécifiques et qu'on peut retrouver un petit peu dans l'ensemble de la pathologie musculo-squelettique. Donc l'irrégularité des surfaces articulaires, érosion, sclérose, la présence d'un diastasis, on va le voir, d'un décalage ou d'un œdème osseux. Thì bây giờ đầu tiên nói là mình nói về những cái nhóm bệnh lý mà liên quan đến cái bệnh lý xương khớp, liên quan đến cái khớp môn, thì mình có thể thấy là cái mặt khớp nó không có đều, hoặc là có hiện tượng mòn xương, hoặc là xơ xương, hoặc là có những cái mảnh xương nó bị gãy, hoặc là cái khớp này nó giãn ra, hoặc là bị lồi cái đĩa khớp, hoặc là cái mặt khớp bị lệch, hoặc là có phù tủy xương. Je vais essayer de relier un petit peu l'assemblée. Quelle est l'image normale parmi ces 4 symphyses? Bây giờ muốn làm cái test theo các bạn trong 4 hình này, hình nào là hình bình thường? Est-ce que quelqu'un a une idée? Các bạn nào có cái ý tưởng hình nào là hình bình thường không? Ở phía trên bên phải. Alors c'est celle-là. Pourquoi c'est celle-là? Cái hình này mới lấy là bình thường. Merci docteur Laurent. Chỉ có giáo sư Mộc Vân nói đúng thôi. Tại sao hình này là bình thường? En fait, la réponse elle est donnée avant les images, c'est que c'est le seul patient qui n'avait pas mal. Cái này là cái câu trả lời đó là thật ra là tại vì chỉ có trong 4 cái người này chỉ có cái người
Donc vous voyez que l'aspect isolé, encore une fois, sans tenir compte de la clinique, on est complètement perdu et vous allez voir qu'on va regrouper un petit peu les éléments entre eux pour essayer de s'en sortir. Thì hình như các bạn hay hình ảnh học mà nếu mà không có dấu hiệu lâm sàng gì hết trơn là làm cho mình rối là liền, không biết làm sao. Thành ra bây giờ mình sẽ cố gắng, mình sẽ kết hợp các cái dấu hiệu đây trước khi mình nghiệm. Donc on peut avoir un diastasis, c'est-à-dire un écart entre les verges articulaires qui est considéré comme pathologique s'il est supérieur à 7 mm, c'est un signe sain. Đầu tiên đó là rộng cái khe khớp, giãn cái khe khớp này thì khi nào mà cái khoảng này mà lớn hơn 7 mm thì mình kể là bệnh lý. On peut avoir un petit peu comme le disque intervertébral, une extrusion du disque articulaire ici, qui n'est pas forcément pathologique, tout comme sur les disques intervertébraux, vous pouvez avoir très souvent des extrusions du disque sans qu'il y ait de symptômes. Tiếp theo nữa là ở đây là mình thấy là nó có lồi cái đĩa khớp này ra, thì cái này các bạn có thể coi nó giống như là cái đĩa đệm thắt lưng ở đây sinh hoạt đĩa đệm ở phần cột sống của mình. Thì khi nó lồi như vậy không có bắt buộc, không có đồng nghĩa là nó sẽ có triệu chứng. Thì về trường hợp này cũng là lồi cái đĩa đệm, lồi cái đĩa khớp của góc môn. Regardez l'intérêt de l'acquisition en appui monopodal. Vous voyez ici un écart extrêmement important qui apparaît uniquement en appui monopodal et qui n'est pas du tout présent sans cet appui monopodal. Đây là cái ví dụ để cho các bạn thấy cái vai trò quan trọng của cái chụp hình, cái tư thế mà đứng bằng một chân. Thì trong cái trường hợp này các bạn thấy chỉ khi mà đứng một chân thì nó mới xuất hiện cái lợt cái khớp môn này. Còn nếu mà chụp ở cái tư thế bình thường hai chân thì không có thấy gì khác biệt hết. C'est en pratique assez rare de trouver ce type d'écart et il n'est significatif qu'au-delà de 5 mm. Par exemple ici, on considérera si c'est inférieur à 5 mm que ce n'est pas significatif. Cái hình nó lợt nhiều như thế này trên thực tế của sàn thì cũng ít gặp lắm. Thì người ta cũng tính là nếu mà nó lợt cái này mà trên 5 mm thì tất cả là có ý nghĩa. Vous avez l'œdème osseux, dont on parle souvent en pathologie ostéo-articulaire. Celui-ci est divisé en plusieurs grades. Le grade 1 inférieur à 1 cm, le grade 2 entre 1 et 2 cm, et le grade 3 dans plus de 2 cm. C'est un petit peu l'équivalent du modique 1 en pathologie discovertébrale. Et la plupart du temps, les grades 3 sont souvent corrélés aux symptômes. Cái dấu hiệu tiếp theo nữa mà mình nói đó là cái phù ở trong tủy xương. Thì đây là cái dấu hiệu sớm nhất có tổn thương của cái xương môn. Thì mình sẽ xem ở cái bên bệnh bên ra thì mình coi cái mức độ, cái chiều dài của cái phần là tăng tín hiệu trong tủy xương, phù tủy xương này dài bao nhiêu. Nếu mà cái này nó dưới 1 cm, cái chiều dài của cái đoạn mà phù dưới 1 cm thì mình gọi là tháp 1, từ 1 đến 2 cm là tháp 2, trên 2 cm là tháp 3. Thì cái dấu hiệu này nó cũng tương tự như là mình biết là cái biến đổi polyp ở trên cái thân sống trong cái bệnh lý địa đệm. Thì người ta thấy rằng là nếu ở tháp 3 thường thì sẽ có triệu chứng. Vous voyez ici l'exemple d'un patient qui n'est pas symptomatique et qui présente un œdème bilatéral des verges articulaires. Ici, un patient qui est symptomatique et qui a un œdème unilatéral du bon côté, du côté des douleurs. Ở đây mình sẽ xem cái đường phù tăng là cái đường mà tăng tín hiệu trên hình tay 2. Thì đây là một cái trường hợp người bệnh không có triệu chứng gì hết, nhưng mà khi mình chụp hình thì mình vẫn thấy có cái đường tăng tín hiệu ở cái khớp môn ở cả hai bên luôn. Trong khi đó bệnh nhân này không có triệu chứng. Bệnh nhân này thì đang ở bên phải và đây mình thấy có tín hiệu ở trong cái tủy xương cùng cái bên bệnh. Donc encore une fois, on ne valorise les images que si il y a des symptômes qui correspondent. Même question que tout à l'heure, lequel est considéré comme anormal.
Thì xin nhắc các bạn lại ha là phải có lâm sàng thì mình phải đọc được cái lịch, chứ còn nếu mà có thì không có nói gì được hết. Thì đây là một cái test cho các bạn, giờ các bạn nhìn 4 cái hình này đi. Nếu mà hình không đó, các bạn nói hình nào là hình bệnh lý. Allez, je donne le pointeur à l'infirmière interne. Rồi, trường hợp một bạn nội trú. Laquelle est anormale? Vous avez le droit de me poser une question. Bạn được quyền hỏi tôi một câu hỏi. Très bien. Rất là tốt ha. Tôi chờ cái câu đó. Effectivement, il y a un seul patient qui a mal, donc c'est celui-là qui est pathologique. Chỉ có một bệnh nhân đau thôi và cái đó là cái bệnh lý. Bravo. Xin hoan nghênh các bạn. Si, alors ça c'est une étude qui montre que le pronostic et le facteur de reprise du sport chez ces patients qui ont ce type de problème n'est pas du tout corrélé à l'étendue de l'œdème et aux images radiologiques. Le signe important, c'est la douleur avant saison. Donc vous voyez que la clinique est plus importante que les images pour prédire la reprise du sport. Avant saison, c'est avant la saison sportive, avant la saison. Cái phù ở trong cái tủy xương á, không phải là một cái yếu tố để cho bệnh nhân không có chơi thể thao trở lại được. Tại vì người ta bị đau, nó đi làm cái bệnh này mình nói là có cái phù của tổn thương trong tủy xương, nhưng mà cái phù không có đồng nghĩa đó là một cái yếu tố hạn chế cái hoạt động thể thao. Cái quan trọng nhất đó là trước cái mùa mà bệnh nhân chơi vào thể thao đó, bệnh nhân còn đau hay không? On va voir un autre signe. Vous avez la possibilité d'avoir une fente secondaire dans la continuité de la fente centrale qui correspond en fait à une avulsion, une micro-avulsion de l'insertion des adducteurs avec le liquide qui vient s'insinuer sur cette petite fente. Bây giờ mình sẽ qua cái nhóm thứ hai là cái nhóm bệnh lý có liên quan tới cơ khép. Thì cái dấu hiệu đầu tiên hết là nó có một cái khe, nó có một cái khe ở trong cái đĩa khớp và cái dịch này nó lan xuống ở nơi cái vị trí của các cái cơ khép. Cái ý nghĩa của nó là cái gì? Nó là cũng bị dịch thức mãn tính, gọi là cái ti chấn thương dịch thức mà mãn tính ở cái nơi bám của các cái cơ khép. Vous voyez ici ce signe de la seconde fente qui prolonge la fente centrale au niveau de l'anthèse des adducteurs. Thì chúng ta thấy đây là cái dịch ở trong cái khe này và nó lan đến cái chỗ bám của các cái cơ khép. On peut également avoir la même chose un petit peu plus haut, c'est le signe de la fente supérieure au niveau de l'anthèse de l'insertion des muscles droits de l'abdomen, c'est exactement la même chose, un petit peu plus haut. Cái đường dịch này nè, mình có thể có một cái như là cái khe ở phía trên, thì nó là cái nơi bám của cái cơ bụng. Vous pouvez aussi avoir d'autres fentes à d'autres endroits qui ont été décrites avec la même explication. Thì cái hình dạng mà của cái khe nó có thể có dạng như thế này, hoặc là nó có thể những cái vẽ ngang như thế này. Về cách giải thích thì cũng tương tự như cái mình nói vừa rồi. Vous avez ici un exemple de tendinopathie qui concerne les douleurs du groupe des adducteurs. Donc on a vu tout à l'heure qu'il y a plusieurs stades. Vous pouvez avoir un simple œdème qui peut être très discret, un œdème musculaire associé à un œdème osseux, voire une rupture des fibres musculaires, une avulsion de l'insertion. Bây giờ mình qua tới cái gọi là bệnh lý gân, mà là gân, đây là gân các cái cơ khép bám vào trong khớp môn. Thì cái bệnh lý gân này mình có thể có nhiều cái giai đoạn khác nhau. Ví dụ như là cái giai đoạn nó chỉ là phù ở trong cái
cơ thôi, phù trong cái cơn thôi. Ở đây là cái cơn thẳng bụng, nó chỉ có phù ở trong cơn thôi. Cái giai đoạn 2 á, là phù ở trong cơ trong cơn và phù ở trong tủy xương. Còn cái giai đoạn 3 là coi như là nó giật trích của cái gân khép dài. Cái tín hiệu chỗ này là tín hiệu dịch. Voilà, on peut également avoir, vous voyez, le ligament ilio-inguinal dont on a parlé tout à l'heure peut être rompu. C'est extrêmement rare, j'en ai jamais vu. Vous avez ici le ligament ilio-inguinal normal en échographie, qui est ici complètement rompu, et qu'on peut voir en IRM avec ici 2 nerfs osseux de son insertion. Bây giờ qua cái nhóm thứ 3 là nói chung là đau cái vùng khớp môn mà nó liên quan đến những cái gì thuộc về hỗn loạn. Thì đây là cái hình bình thường của cái dây chằng chậu bẹn. Còn trong trường hợp này là nó trên hình siêu âm là nó bất thường, nó đứt, và trên hình cộng một tầng thì mình thấy cái vị trí của cái nơi bám của cái dây chằng này nó tăng tín hiệu bất thường, và nó có cái phù trong thủy xương nữa ở nơi bám. Le traitement est dans un premier temps conservateur et médical avec le repos, la rééducation, éventuellement l'infiltration, et sera chirurgical uniquement dans les échecs ou les cas très avancés. Về mặt điều trị thì cái giai đoạn đầu, cái bước đầu tiên đó là điều trị bảo tồn, hoặc là nghỉ ngơi, hoặc là một cái trị liệu, hoặc là chúng ta có thể tiêm thấm để điều trị đau. Còn chỉ trong trường hợp mà điều trị nội khoa thất bại thì chúng ta mới phải phẫu thuật, hoặc là trong trường hợp nó đứt hoàn toàn. Voilà un exemple d'infiltration sous échographie de la symphyse. Đây là một cái trường hợp mà mình tiêm thấm vào trong cái khớp môn để điều trị. Et un exemple de traitement chirurgical agressif d'une instabilité verticale. Đây là một cái trường hợp mà các bạn thấy phẫu thuật kết hợp xương để cố định lại cái khớp môn. Trong cái trường hợp này là nó mất vững khớp môn theo cái chiều dọc thẳng đứng. Il y a, on l'a dit tout à l'heure, énormément d'autres causes de douleur de cette région, et il sera important pour vous de rechercher notamment des ostéoarthrites infectieuses qui ne poseront aucun problème diagnostique puisque le contexte sera complètement différent, comme par exemple ici le cas d'une ostéoarthrite infectieuse sévère chez un patient toxicomane. Như hồi nãy ban đầu mình có nói là có rất là nhiều nguyên nhân, mà những cái nguyên nhân đó nó không phải là ở cái khớp môn, thì nhiệm vụ của mình là mình phải làm sao đó để nó phân biệt loại trừ. Thì đây là một cái ví dụ, một cái viêm xương khớp ở khớp môn mà có nguồn gốc là do nhiễm trùng ở một cái người nghiện. Donc pour conclure, on va s'arrêter sur cette image qui illustre bien, encore une fois, le caractère très simple de cette région. Comme d'habitude, l'anatomie est un prérequis complètement indispensable pour comprendre l'ensemble des pathologies, et au moins aussi importante que le contexte clinique et la symptomatologie, puisque vous avez vu que vous pouvez voir tout un tas d'anomalies radiologiques chez des patients qui sont complètement asymptomatiques. Thì đây là cái hình cuối cùng để thay cho lời kết luận. Thì để nhắc các bạn là chúng ta cần hiểu rõ về giải phẫu. Khi mình hiểu rõ về giải phẫu thì mình biết cái nguồn gốc của cái hình. Một cái thứ hai nữa là cái hỏi cái triệu chứng lâm sàng của bệnh nhân nó kết hợp với cái phản ứng lâm sàng là điều rất là quan trọng. Hồi nãy giờ thì chúng ta thấy rất là nhiều ca, mình thấy đủ dấu hiệu hết, nhưng mà bệnh nhân hoàn toàn không có triệu chứng, thì cái đó là mình không có được quyền kết luận là người ta có bệnh. Merci d'avoir tenu bon jusque-là, parce qu'on a dépassé un petit peu le temps. Et bon appétit cet après-midi pour cet après-midi qui va être encore un petit peu chargé. Xin cảm ơn các bạn đã ở tới giờ này để nghe. Chúng ta cũng đã lố giờ, trễ giờ rồi. Thì rồi chúc các bạn ăn ngon. Chiều nay mình sẽ quay trở lại bài chiều nay của các bạn. Không nè. Simplement, on reprend les
cours à 13h30 parce qu'on a l'avion ce soir, donc on va reprendre.